Hello, hello. Đây là bến cảng tại Cô Mắc, một cái làng nhỏ có nắng bên Tân Đạo, thời tiết rất đẹp. nơi mà mình đã ở đây này thời tiết đẹp đến 25 năm. đây là tàu to, tàu Chỗ này tàu người ta đậu cuối tuần, ngày weekend người ta ra đây ra đi câu cá, đi chơi. Tàu thì đậu ở đây mỗi một tháng. Tàu nhỏ thì họ lấy khoảng độ tàu của 150 đô, tàu to thì khoảng 250, 300 đô tùy theo. cái làng nói chung là thành phố thì không đúng, nó rất là bé, không phải đắt lắm. 5.000. Cuộc sống thì yên bình, ít người, dân thì khoảng độ, cái làng này dân thì khoảng độ 5.000 người thôi.